Alo. Cái gì? Không xong rồi, điện chủ, người của Minh Sát Điện bắt cóc phu nhân của ngài rồi. Được lắm. Bọn chúng là đang ép ta vào trong. Vậy thiên hạ chúng sinh có liên quan đến vương mỗ ta rồi. Gửi vị trí cho ta. Dạ. Diệp Khuynh Thành, vợ của Vương Hạo. Đại nhân, sát thủ Minh Sát Điện. Khó trách Vương Hạo này lại lưu luyến quên lối về. Thiên hải đệ nhất mỹ nhân, quả nhiên danh bất hư truyền. Tất nhiên rồi, Diệp Khuynh Thành này có được địa vị như ngày hôm nay trong giới giải trí đại hạ. Ngươi nghĩ là nhờ diễn xuất của nàng ta sao? Chẳng phải là nhờ dung mạo của nàng ta hay sao? Nhưng đại nhân, người của Minh Sát Điện chúng ta không phải đã đi tìm Vương Hạo rồi sao? Võ Thần Điện điện chủ, thiên hạ đệ nhất bát. Ngươi nghĩ hắn dễ dàng bị đối phó vậy sao? Đã biết ta không dễ đối phó, tại sao còn đến nộp mạng? Vương Hạo, cho dù trước kia ngươi có oai phong cỡ nào, 3 năm trước ngươi trọng thương rời khỏi Võ Thần Điện, làm rể 3 năm, ta không tin ngươi còn chiến lực như lúc trước. Vậy ngươi thử đoán xem, ta đến đây bằng cách nào? Minh Thập Thất bọn chúng đã bị ngươi lấy mạng rồi sao? Đám hề nhảy nhót, ta muốn xử thì xử. Nhưng các ngươi rõ ràng biết thân phận của ta, còn dám đến nộp mạng. Ta không tin Minh Thập Thất đại nhân lại bỏ mạng trong tay tên phế vật này. Vương Hạo, cho dù ngươi có mạnh đến đâu, hiện tại điểm yếu nằm trong tay ta. Ngươi có thể làm gì? Kiếm đến. Ngươi không biết gì về sức mạnh cả. Điện chủ, nếu Minh Sát Điện đưa chiến thư cho ta, vậy ta đành phải ứng chiến. Ngươi hãy đưa nàng ấy về trước đi. Vậy ngài, ta muốn hỏi xem vị thị trưởng thiên hải này rốt cuộc là thế nào? Ngươi là ai? Sao lại xuất hiện trong thị trưởng phủ của ta? Kiếm đến. Ngươi là Võ Thần Điện điện chủ. Diệp gia Diệp Khuynh Thành là thê tử của ta. Thế nhưng vừa mới đây thôi, cô ấy đã bị người của Minh Sát Điện bắt cóc. Ngài là thị trưởng thiên hải, lại để Minh Sát Điện làm càn ở thiên hải. Ngài đáng bỏ mạng hay không đáng bỏ mạng đây? Bẩm đại nhân, xin hãy cho tiểu nhân một cơ hội chuộc lỗi. Đại nhân, tiểu nhân nguyện phối hợp với Võ Thần Điện tìm ra tàn dư của Minh Sát Điện ở thiên hải, và phó tá Diệp gia trở thành đỉnh cao quyền thế ở thiên hải này. Đại nhân, tiểu nhân tối nay nguyện vì đại nhân tổ chức tiệc đón gió. Đến lúc đó sẽ để tất cả các danh gia vọng tộc ở thiên hải đều đến dự, chiêm ngưỡng hào quang của đại nhân ngài. Đồng thời tiểu nhân còn sẽ để Diệp gia trong bữa tiệc này ngồi vào vị trí cao nhất của thiên hải. Nhân vật chính của bữa tiệc tối nay dĩ nhiên là Diệp Khuynh Thành. Tiểu nhân hiểu rồi. Tối nay không chỉ tất cả các danh gia vọng tộc ở thiên hải đều sẽ đến dự, mà cả những đạo diễn minh tinh hàng đầu của đại hạ cũng sẽ đến. Đến lúc đó Diệp tiểu thư sẽ trở thành nữ vương chân chính của đại hạ. Đại nhân đi thong thả. Vương Hạo, ta nghĩ ngươi trong lòng nên rất rõ ràng, ta và ngươi ở bên nhau chỉ là vì hôn ước năm xưa của ông nội ta mà thôi. Mẹ ta nói đúng, những năm này ngươi thật sự đã ảnh hưởng đến ta rất nhiều. Ta không biết đã phải chịu bao nhiêu lời gièm pha, nhưng mà ta chưa từng giận cá chém thớt với ngươi. Nếu như ngươi có thể luôn luôn vững vàng
Có lẽ, cho dù hôn sự này là một sai lầm, ta cũng có thể chịu đựng thêm. Nhưng ta không ngờ, hôm nay ngươi lại dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Vương Hạo, ta thật sự quá thất vọng về ngươi. Những gì ta vừa nói đều là sự thật. Hơn nữa rất nhanh sẽ thành hiện thực. Rất nhanh sẽ thành hiện thực. 3 năm rồi, Vương Hạo. Ta đã đợi 3 năm, nhưng ta không nhìn thấy một chút hy vọng nào. Hãy buông tha cho ta đi. Nghe thấy rồi còn không mau cút đi. Đừng ở đây như con ruồi vo ve làm phiền người khác. Ngươi dám đánh ta? Trần Thiếu. Vương Hạo, ngươi điên rồi. Ngươi có biết đắc tội với Trần Thiếu, ở Thiên Hải thị này ngươi sẽ không có chỗ dung thân. Chỉ bằng hắn ta, lão tử hôm nay nhất định phải dạy dỗ ngươi một trận. Trương phó quan tới. Trương phó quan, có phải là cánh tay đắc lực của thị trưởng đại nhân không? Sao lại đến nhà chúng ta? Không biết Trương phó quan đến Diệp gia chúng tôi là vì chuyện gì vậy? Diệp tiểu thư khách sáo rồi. Lần này ta đến là thị trưởng mời Diệp tiểu thư tham gia tiệc tối Lăng Tiêu hôm nay. Đây là thiệp mời. Tiệc tối Lăng Tiêu. Mời ta sao? Tiệc tối hôm nay là thị trưởng đại nhân đặc biệt tổ chức cho Diệp tiểu thư. Không chỉ toàn bộ danh lưu Thiên Hải sẽ đến, các minh tinh hàng đầu đại hạ, các đạo diễn hàng đầu cũng sẽ đến đông đủ. Sau đêm nay, Diệp tiểu thư sẽ trở thành thiên hậu đại hạ. Trương phó quan, không biết tôi có đức hạnh gì mà được thị trưởng đại nhân yêu ái thế này. Nhà họ Diệp các người có rồng bay cao vút chỉ là chuyện sớm muộn. Thị trưởng làm vậy cũng là mong nhà họ Diệp các người sau này khi đứng trên đỉnh kim tự tháp có thể giúp đỡ đôi chút. Trần Thiếu, thị trưởng đại nhân làm vậy có phải là vì cậu không? Đương nhiên là vậy. Có lẽ thị trưởng đại nhân đã nhìn ra nhà họ Trần ta có ý định trỗi dậy. Nghe thấy chưa, đồ bỏ đi, cút ngay cho ta. Vô lễ. Trương phó quan, tại sao lại như vậy? Các ngươi đừng có tưởng rằng nhân Trung Long Phượng trong miệng ta chính là nhà họ Trần này chứ. Nếu không phải nhà họ Trần chúng tôi thì còn ai xứng làm nhân Trung Long Phượng nữa. Nhà họ Trần ở Thiên Hải có lẽ còn được coi là một thế lực, nhưng nếu đặt ở đại hạ thì còn chẳng bằng con kiến, hạt cát giữa biển cả. Thị trưởng đại nhân làm sao để vào mắt? Chẳng lẽ nhà họ Trần các ngươi thấy Trần gia ngay cả thị trưởng cũng không đáng để vào mắt? Không. Xin Trương phó quan nói rõ. Nếu không phải nhà họ Trần, vậy còn có thể là ai mà lại có quan hệ mật thiết với nhà họ Diệp chúng tôi như vậy chứ? Trần Long nhà họ Diệp đến từ Võ Thần Điện. Ý của Trương phó quan là nhân vật lớn của Võ Thần Điện đã để mắt tới con gái út nhà tôi rồi sao? Gần như vậy. Thư mời ta đã đưa tới, sẽ không làm phiền nữa. Đi thôi. Trương phó quan đi thong thả. Trương phó quan. Điện chủ, nhà họ Diệp này thật là quá phóng túng. Yến tiệc tối này có nên hủy bỏ không? Hủy bỏ? Vì sao phải hủy? Ta đây rất mong chờ cuộc gặp gỡ tối nay. Hội nghị ký kết chục tỷ. Đại nhân, ngài thật sự không cần đến sớm như vậy. Dù sao thì thị trưởng cũng chưa đến mà. Không sao, ta chỉ xem qua thôi. Đúng rồi, lát nữa đừng tiết lộ thân phận của ta. Đã rõ. Đại nhân, để tôi giới thiệu cho ngài. Vị này là Tam Tề Ảnh hậu đại hạ, Đại Mật Mật. Xin chào. Rất hân hạnh được biết anh.
Khuynh Thành tỷ, chị nói xem, người kia có phải là phu quân của tỷ không? Hắn ta làm sao lại đến đây? Khuynh Thành tỷ, tỷ nói xem, tên phế tế này làm sao vào được đây? Sao còn ra vẻ ung dung tự tại như vậy? Nếu để vị đại nhân của Võ Thần Điện biết được, thì cơ hội tối nay coi như tiêu tan rồi. Vương Hạo, ngươi đến đây làm gì? Diệp tiểu thư, ngươi đây là giám đốc Lưu, ngươi đây là tắc trách rồi. Vương Hạo làm sao mà vào được yến hội này? Có phải là dùng danh nghĩa của ta? Ta cần gì mượn danh nghĩa của ngươi? Ta đến đây đương nhiên là vì được mời. Yến tiệc hôm nay chỉ có nhân vật đỉnh cấp thiên hải và minh tinh hạng nhất đại hạ cùng đạo diễn mới được vào. Ngươi nói ngươi có thiệp mời, thật nực cười. Vương Hạo, ta biết ta ly hôn với ngươi, ngươi rất đau khổ, nhưng mà nếu ngươi vì thế mà phá hỏng đại sự của ta hôm nay, ta sẽ càng xem thường ngươi. Ta cũng sẽ triệt để đặt ngươi vào thế đối đầu với ta. Diệp tiểu thư cũng quá tự tin rồi đấy. Điện chủ, đôi vợ chồng này đang làm cái trò gì vậy? Diệp tiểu thư, cô hiểu lầm rồi. Vương tiên sinh quả thật là nhận được lời mời nên mời giám đốc Lưu. Tôi biết anh đang lo lắng cho tôi, nhưng tôi muốn nói với anh rằng tôi và Vương Hạo đã ký thỏa thuận ly hôn. Tôi và hắn đã không còn bất kỳ quan hệ gì nữa, nên anh không cần phải bận tâm đến tôi. Ta đây rất mong chờ cuộc gặp gỡ tối nay. Tống cổ hắn ra ngoài cho ta. Giám đốc Lưu, tôi cứ tưởng anh giới thiệu cho tôi vị công tử nào cơ chứ. Rốt cuộc thì lại là tên ở rể nhà họ Diệp à? Biết thế này, tôi đã chẳng bắt tay. Nếu tôi là anh thì phải lập tức cuốn xéo đi cho rồi. Dù sao thì anh ở đây cũng chỉ khiến Khuynh Thành tỷ mất mặt thôi. Anh dám đánh tôi? Triệu tỷ, cô xem, hắn dám đánh tôi kìa. Để tôi xem nào. Diệp tiểu thư, người này là chồng cô phải không? Hắn ta đánh tiểu kỳ ra nông nỗi này. Bữa tiệc tối nay tuy là do Thiên Hải thị trưởng tổ chức cho cô, tuy cô được nhân vật lớn của Võ Thần Điện để mắt tới, nhưng cô làm vậy có phải nên cho tôi một lời giải thích không? Triệu tỷ, tôi đã nói rồi, tôi và Vương Hạo đã ly hôn. Bây giờ hắn ta làm gì cũng không liên quan gì đến tôi. Nếu đã vậy thì để tôi xử lý. Được, lên. Triệu tỷ, hiểu lầm rồi, chắc chắn là hiểu lầm rồi. Giám đốc Lưu, anh chỉ là một con chó bên cạnh Viên thị trưởng thôi. Triệu gia ta là đệ nhất gia tộc Thiên Hải, ngay cả Viên thị trưởng đối với Triệu gia ta cũng phải khách khí. Anh mà cũng dám cản tôi. Triệu tỷ, không phải tôi muốn cản cô, mà là Vương tiên sinh thật sự được mời đến tham dự dạ tiệc. Người có thể đến dạ tiệc này đều là kẻ giàu sang quyền quý. Vương Hạo này nếu chỉ là ở rể nhà họ Diệp, chắc hẳn Viên Điển Chính sẽ không đưa riêng cho hắn một tấm thiệp mời. Chẳng lẽ hắn còn thân phận khác? Anh ta có thiệp mời, lấy ra xem nào. Đại nhân, tiểu nhân biết ngài không muốn lộ thân phận, hay là lấy thiệp mời ra bịt miệng bọn họ lại. Chỉ bằng tấm thiệp mời giả này, tên phế vật nhà anh gan cũng lớn quá nhỉ? Sao lại nói vậy? Thiệp mời của chúng tôi đều có viền màu lam, còn của anh là màu vàng. Anh còn dám nói đây là thật sao? Không còn gì để nói nữa đúng không? Đánh gãy chân hắn, ném hắn ra khỏi đây. Triệu tổng, Vương tiên sinh, thêm một câu nữa tôi cũng đánh gãy chân anh. Cô, không sao, cô ta muốn làm loạn thì tôi cứ chiều theo thôi, xem đến cuối cùng ai mới là kẻ xấu mặt. Hay cho câu ai mới là kẻ xấu mặt. Người đâu? Khoan đã, Triệu tổng, hôm nay nếu thật sự đánh gãy chân Vương Hạo, e rằng sau này hắn ta ngay cả kiếm sống cũng không có cơ hội. Tôi và hắn dù sao cũng là vợ chồng. Triệu tổng, xin ngài hãy nương tay, cho hắn ta một bài học là được rồi. Từ xa đã nghe thấy Triệu tỷ của tôi tức giận, cũng không biết là tên mù mắt nào chọc giận Triệu tỷ. Hóa ra là tên phế vật nhà ngươi. Trần thiếu, ngươi hãy cầu xin Triệu tổng đi. Vương Hạo hắn không phải là Khuynh Thành. Ta nghe nói Võ Thần Điện vị đại nhân kia nói sẽ chuẩn bị cho cô 10 mấy vị minh tinh hạng nặng, còn có cả hợp đồng. Nữ chính phim của đạo diễn Trương Mưu Tử muốn nâng đỡ cô thành ảnh hậu đệ nhất đại hạ. Nếu cô cứ nhất quyết băng vực tên tiểu tử này, e là cơ hội cuối cùng cũng mất hết. Những gì nên giúp ta đã giúp rồi. Vương Hạo, ngươi tự lo liệu lấy. Triệu tỷ, Trần thiếu, sao vậy? Chẳng lẽ ngươi muốn bảo vệ hắn? Tôi muốn bảo vệ hắn
Đùa gì vậy? Chỉ là tôi có một yêu cầu nho nhỏ. Vậy đi, hôm nay người chọc giận Triệu tỷ tôi, phế 2 chân ngươi là chắc chắn rồi. Nếu ngươi liếm sạch giày của ta có thể cầu xin Triệu tỷ. Trần thiếu, thì ra ngươi có ý này. Nói sớm đi, cái thể diện này ta vẫn phải nể ngươi. Bảo ta liếm giày, ngươi xứng sao? Vương Hạo, ta biết ngươi cứng miệng, nhưng ta nói cho ngươi biết, hôm nay ngươi buộc phải liếm. Không muốn cũng phải liếm. Triệu tỷ, tôi muốn mượn người của cô một chút. Vương Hạo, ta biết ngươi rất giỏi đánh nhau, nhưng ngươi nghĩ giỏi đánh nhau có tác dụng sao? Ngươi nghĩ hôm nay ngươi còn có thể ra khỏi cửa đại sảnh này sao? Trần thiếu gia, nhân lúc sự việc chưa phát triển đến mức không thể thay đổi, hãy cẩn thận lời nói giám đốc Lưu tên phế vật này cho ngươi. Lợi ích gì mà ngươi hết lần này đến lần khác banh vực hắn? Ta ngược lại muốn biết, lát nữa khi Viên thị trưởng đến, ngươi giải thích với ông ta thế nào? Ngươi lùi xuống trước đi. Bọn người này lại dám chán sống mà đi khiêu khích điện chủ đại nhân. Thiên Hải này xem ra phải thanh tẩy rồi. Vừa rồi là ngươi nói ta không ra khỏi cửa này được, phải không? Ngươi nói ngươi một tên phế vật đến đây 5 lần 7 lượt, đàn áp 2 đại gia tộc Thiên Hải thị. Phế 2 chân ngươi đã là nhân tử lắm rồi. Ngươi không biết ơn. Ngươi nói ngươi đáng bỏ mạng hay không đáng bỏ mạng? Quả thật đáng bỏ mạng. Được, vậy ngươi tự kết liễu tạ tội đi. Ta nói là ngươi đáng bỏ mạng. Ngươi có phải đang chán sống không? Nếu ta không nhớ lầm thì Võ Thần Điện cấm bất kỳ ai mang theo vũ khí. Tốt, ta nghĩ những vị ở đây hẳn là cũng sẽ không nói ra ngoài chứ. Trần thiếu nói đùa rồi. Người hôm nay làm vậy là vì danh dự Thiên Hải, dương danh chính khí. Chúng ta ở đây sao có thể truyền ra ngoài? Đúng vậy, Trần thiếu, tên tiểu tử này dám khiêu khích toàn bộ Thiên Hải danh lưu chúng ta. Người nhất định phải vì chính đạo Thiên Hải danh lưu chúng ta lấy mạng hắn. Thấy chưa? Mọi người đều thấy. Ngươi đáng bỏ mạng. Chỉ Nhược Chiến Thần đến. Chỉ Nhược Chiến Thần là vị Chỉ Nhược Chiến Thần của Võ Thần Điện sao? Ngoài các vị chiến thần của Võ Thần Điện ra, bên ngoài ai dám tự xưng là chiến thần? Nếu nàng đến, nàng cũng thần bí như vị đại nhân kia. Chẳng phải là nói để ý Diệp Khuynh Thành là điện chủ Võ Thần Điện sao? Chúng tôi bái kiến Chỉ Nhược Chiến Thần. Bái kiến điện chủ. Cái gì? Sao có thể? Tên phế vật này sao có thể là điện chủ Võ Thần Điện? Ta vừa rồi lại muốn phế 2 chân điện chủ đại nhân. Thiên Hải thị lũ không biết nhìn người này, hết lần này đến lần khác chọc giận đại nhân. Đại nhân có muốn đem Thiên Hải thị tẩy trần lại không? Vừa rồi ngươi bảo ta quỳ xuống liếm giày cho ngươi, còn nói muốn lấy mạng ta. Ta dùng lời lẽ sỉ nhục ta, chĩa súng vào đầu ta. Phạm tội gì? Lăng trì xử tử, chu di cửu tộc. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tên phế vật này tuyệt đối không thể là điện chủ Võ Thần Điện. Đây nhất định là các ngươi tìm diễn viên đến. Ngươi tên phế vật này còn dám mạo danh điện chủ Võ Thần Điện, dám chĩa súng vào điện chủ. Chán sống. Nếu ngươi là điện chủ Võ Thần Điện, ta chính là vua của đại hạ. Ngươi tên phế vật này, ngươi chẳng phải là điện chủ Võ Thần Điện sao? Chẳng phải ngươi võ công cao cường sao? Sao cơ? Ta chĩa súng vào ngươi, ngươi liền không dám động đậy nữa. Không động, không phải vì không dám, mà là bởi vì khinh thường. Ngươi đang tìm đường bỏ mạng. Ngươi đến cả đạn cũng không có. Chuyện này không thể nào. Định lấy mạng ta bằng cách nào? Ngươi chán sống. Tên phế vật này không chỉ mạo danh điện chủ Võ Thần Điện, còn đánh dụng hết răng của Trần Đại Thiếu. Thật là to gan lớn mật. Lần này cho dù là Diệp đại tiểu thư có được vị đại nhân kia của Võ Thần Điện yêu ái đến đâu, e rằng cũng sẽ bị liên lụy cho mà xem. Vương Hạo, ngươi làm loạn đủ chưa? Ngươi còn tiếp tục như vậy, đừng nói là ngươi, cho dù là Diệp gia ta cũng khó tránh khỏi liên lụy. Vương Hạo, nếu bây giờ ngươi rời đi, ta còn có thể nói giúp ngươi vài câu. Ta chính là Vương. Hà cớ gì cần người khác che chở? Điên rồi. Ngươi tên điên này
Ta, Diệp Khuynh Thành, đi theo ngươi 3 năm, ta thật sự là mù mắt rồi. Câu này nên là ta nói mới phải. Là ta mù mắt rồi. Vốn dĩ tất cả những điều này đều là ta chuẩn bị cho ngươi. Tốt, bây giờ ngươi tự tay hủy hoại tất cả. Nó đã không còn thuộc về ngươi nữa. Cái gì mà đại hạ ảnh hậu, còn cả phượng quan này nữa, ngươi căn bản không xứng. Cái thứ danh lưu kim tháp mà ngươi nói đáng là cái thá gì? Ta bây giờ đang đứng ở đây, ai dám lấy mạng ta? Đó là thị trưởng Viên, chuẩn bị cho Diệp tiểu thư và vị đại nhân kia. Ta không ngờ trong cuộc đời này lại có thể thấy được có người dám đại náo Lăng Tiêu Điện. Xong rồi, tất cả đều xong rồi. Ngươi đã hủy hoại tất cả. Nếu Võ Thần Điện nổi giận, toàn bộ Thiên Hải sẽ không còn tồn tại nữa. Nếu Võ Thần Điện thật sự nổi giận, chẳng phải những người chúng ta đều sẽ bị liên lụy sao? Biết thế này thì đã không đến cái buổi tiệc lăng tiêu quỷ quái này rồi. Nếu không muốn Võ Thần Điện truy cứu thì phải để tên phế vật này tự kết liễu, lấy cái mạng tạ tội. Vương Hạo, ngươi còn chưa lấy mạng tạ tội sao? Chẳng lẽ ngươi muốn để tất cả mọi người đều phải bỏ mạng theo ngươi sao? Câu này từ miệng ngươi nói ra, quả thật là có phong vị khác. Đáng lẽ lúc trước ta không nên cứu ngươi. Đến bây giờ rồi, ngươi còn nói những lời khoác lác như vậy. Ngươi nói ngươi cứu ta, bằng chứng đâu? Không cần chứng minh. Hôm đó ta tận mắt chứng kiến, chính là Vương Hạo đã cứu ngươi. Là đại tiểu thư Nam Cung gia ở Kinh Thành, Nam Cung Tuyết. Nam Cung tiểu thư đến đây làm gì? Chẳng lẽ lại đến tham dự yến tiệc? Diệp Khuynh Thành, không tồi, quả có vài phần tư sắc, chỉ là quá ngu muội. Ta đưa ngươi đi. Ngươi đưa không đi được, Nam Cung gia cũng đưa không đi được. Hắn là tội nhân của Võ Thần Điện. Cái Nam Cung gia này tuy là có chút thực lực, nhưng đối với Võ Thần Điện mà nói vẫn là xa vời vợi. Vương Hạo tự cho là mình có Nam Cung gia chống lưng, ở Lăng Tiêu Thịnh Yến làm loạn, nhưng trên thực tế hắn là đang đem Nam Cung gia đặt trên lửa nướng. Đại tiểu thư, đây dù sao cũng là yến tiệc của Võ Thần Điện, nếu đắc tội Võ Thần Điện, buông tay. Đa tạ hảo ý của ngươi, nhưng ta đã nói rồi, ta không cần ai che chở cả. Bọn họ còn bao lâu nữa đến? 3 phút nữa sẽ đến ngay. Được, ta sẽ cho các ngươi xem cái Võ Thần Điện này có thể làm gì được ta. Đại tiểu thư, Vương gia khí thiếu này cuồng vọng như vậy, ngài vì sao còn muốn đem Nam Cung gia cuốn vào trong đó, để hắn tự sinh tự diệt là được rồi. Vậy chuyện sau này của Nam Cung gia đều do ngươi làm chủ, thế nào? Tiểu nhân không dám. Tiểu nhân chỉ là lo lắng Võ Thần Điện bên kia. Vương Hạo, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Cho dù ngươi có thân thủ chiến thần, nhưng ngươi chọc giận dù sao cũng là Võ Thần Điện. Nếu vị kia thật sự trách tội xuống, ngươi dù có 10 cái mạng cũng không đủ để ngươi bỏ mạng. Lát nữa nếu hắn thật sự cùng Võ Thần Điện nổi lên xung đột, lập tức đưa Vương Hạo đi. Đại tiểu thư, người Võ Thần Điện, Thanh Long chiến thần đến, thị trưởng đại nhân đến. Vậy mà là Thanh Long chiến thần. Đây chính là tồn tại dưới một người trên vạn người trong Võ Thần Điện. Chẳng lẽ nhìn chúng Diệp tiểu thư thật sự là vị kia? Hy vọng chuyện vừa rồi xảy ra đừng giận chó đánh mèo lên tất cả mọi người ở đây. Nếu không, Vương Hạo, Thanh Long chiến thần và thị trưởng đại nhân đến rồi. Ngươi có từng hối hận? Hối hận? Ta tại sao phải hối hận? Chỉ Nhược, vâng. Hôm nay ta cứ ngồi ở đây xem vị Viên thị trưởng trong miệng ngươi và Thanh Long đại nhân sẽ trừng phạt ta như thế nào. Yến tiệc này chẳng lẽ đã xảy ra chuyện gì sao? Sao mọi người đều tụ tập ở đây vậy? Chẳng lẽ là có người ở yến tiệc do bản thị trưởng chuẩn bị gây rối sao? Cút sang một bên. Nửa ngày không nói ra được cái gì, đúng là làm Thanh Long chiến thần chê cười. Cút sang một bên cho ta. Tham kiến thị trưởng đại nhân. Triệu Hồng Thần, ngươi nói xem, đây là chuyện gì vậy? Thị trưởng đại nhân, phá hoại yến tiệc hôm nay cũng như đánh Trần Thiếu bị thương đều là cùng một người. Hỗn xược, rốt cuộc là kẻ nào
lại dám to gan như vậy, là tên phế tế nhà họ Diệp đó. Vương Hạo, ta đã sớm nhắc nhở ngươi rồi, là chính ngươi không nghe. Bây giờ Thanh Long đại nhân và thị trưởng đại nhân chắc chắn sẽ không bỏ qua cho ngươi. Ta thấy ngươi vẫn nên giống như một nam nhân, tự mình gánh chịu tất cả đi. Vậy sao? Viên Điển Chính, cái gì? Ngươi vậy mà dám trực tiếp gọi tên của thị trưởng đại nhân? Ta có gì không dám. Thị trưởng đại nhân chính là tên phế vật đó, phá hỏng buổi dạ yến hôm nay. Kính xin thị trưởng đại nhân nhất định phải nghiêm trị hắn, trả lại cho Thiên Hải một mảnh an bình. Cút sang một bên. Thị trưởng đại nhân, ngài có phải mắng nhầm người rồi không? Kẻ phá hỏng dạ yến này là hắn ta mà. Câm miệng cho ta. Ngươi mà còn nói thêm một câu nữa, ta sẽ cho nhà họ Triệu bốc hơi khỏi nhân gian. Thị trưởng đại nhân. Thanh Long chiến thần, tôi và tên phế vật này đã hủy hôn ước rồi. Những gì hắn làm hôm nay không liên quan gì đến nhà họ Diệp tôi. Mong rằng đừng liên lụy đến những người khác. Diệp tiểu thư, mọi người có phải hiểu lầm gì đó không? Thị trưởng đại nhân, Thanh Long chiến thần, tôi nghe nói hai vị muốn tru sát tôi ở đây. Tôi Thanh Long chiến thần, thị trưởng đại nhân, tuy Vương Hạo là chồng trước của tôi, nhưng tôi và hắn chưa từng vượt qua ranh giới đó. Tôi đến nay vẫn còn trong trắng. Vậy nên xin hai vị đừng bận tâm, tôi sẽ trực tiếp tru sát hắn. Vị đại nhân này rốt cuộc đang giở trò gì vậy? Nếu tôi nói sai, chẳng lẽ sẽ mất đầu sao? Chuyện tru sát này, hay là để sau hãy nói. Cũng đúng, để tránh cho đám rác rưởi này ảnh hưởng đến tâm trạng của mọi người. Thanh Long chiến thần, xin hỏi điện chủ khi nào đến vậy? Điện chủ đại nhân sẽ không đến nữa. Cái gì? Lăng Tiêu Thịnh Yến này chẳng phải vốn là chuẩn bị cho điện chủ sao? Chẳng lẽ Vương Hạo làm loạn như vậy cho nên điện chủ mới không đến sao? Nhất định là điện chủ đại nhân bị tên chồng trước của tôi làm ảnh hưởng tâm trạng nên mới không đến. Kính xin hai vị đại nhân ra tay đi. Mời Thanh Long chiến thần ra tay. Thanh Long chiến thần, Vương Hạo hắn tuy có chút ăn nói hàm hồ, nhưng cũng coi như là sự việc có nguyên nhân. Mong rằng Thanh Long chiến thần nể mặt Nam Cung ra tôi, tha cho hắn một mạng được không? Điện chủ, rốt cuộc đây là đang diễn trò gì vậy? Biết thế, hôm nay tôi đã không đến. Nếu Thanh Long chiến thần không nói gì, tôi sẽ coi như ngài ngầm đồng ý. Đa tạ. Đi nhanh. Chờ đã, Nam Cung tiểu thư, cô chẳng lẽ muốn vì tên phế vật này mà đắc tội với Võ Thần Điện sao? Đáng giá sao? Nếu Diệp tiểu thư không cần, cớ gì phải hủy hoại chứ? Ngươi, nếu lời đã nói đến mức này, vậy ta phải hảo tâm nhắc nhở ngươi một câu. Hiện giờ, ngươi chỉ là được điện chủ sủng ái. Muốn dạy dỗ ta, cứ đợi đến khi ngươi trở thành điện chủ phu nhân chân chính rồi hãy nói. Chúng ta đi. Thanh Long đại nhân, ngài cứ để bọn họ đi như vậy sao? Yên tâm đi, kẻ đắc tội điện chủ sẽ không có kết quả tốt đẹp đâu. Thị trưởng đại nhân, nữ chính bộ phim của tôi, điện chủ và Diệp Khuynh Thành này hình như đã đoạn tuyệt rồi. Nếu đã vậy, ta cũng chẳng cần phải nịnh bợ nhà họ Diệp nữa. Việc này bàn sau đi. Mời. Còn nói là phim bom tấn, sao lại mất rồi? Sao có cảm giác nhà họ Diệp thất sủng rồi nhỉ? Vương Hạo đáng ghét, đều tại ngươi. Nếu không phải tại ngươi, bây giờ ta đã được cắt băng khánh thành cùng điện chủ rồi. Alo. Tôi biết rồi, tôi sẽ lập tức khởi hành đến kinh thành. Điện chủ, tôi biết ngài không bỏ rơi tôi. Điện chủ, người vì sao cứ nhìn ta mãi vậy? Ta đang nghĩ bộ y phục này của ngươi liệu có hay không dọa sợ đám lão già kia. Ý của điện chủ là hay là ngươi thay bộ khác đi. Nhưng ta không có y phục để thay. Không sao, ta có đây. Ta thay ngay tại đây sao? Sao vậy, ngươi sợ ta nhìn trộm à? Không phải, điện chủ chỉ nhược không có ý đó. Cứ thay tại đây đi. Còn 10 phút nữa mới đến tụ bảo các, đủ cho ngươi thay đồ. Được. Nói đến chỉ nhược, tuổi nàng cũng không còn nhỏ nữa, cũng đến lúc tìm cho nàng một mối hôn sự rồi.
Điện chủ, người sao vậy? Ta không sao. Ngươi cứ mặc nó đi. Điện chủ, Nam Cung gia này dù sao cũng là gia tộc đỉnh cấp của đại hạ. Vật phẩm tầm thường không lọt được vào mắt Nam Cung lão gia. Vậy ngươi muốn chọn một bảo vật như thế nào? Vật phẩm tầm thường Nam Cung lão gia chắc chắn sẽ không để ý. Nhưng nếu là bảo ngọc chứa linh khí thì sao? Ngọc ẩn chứa chân linh. Ngài có thể nhìn ra linh lực của vật phẩm sao? Điện chủ, thực lực của ngài chẳng lẽ đã đạt đến siêu phàm cảnh rồi sao? Lão nhân gia, cái này, chàng trai trẻ, ta có ý tốt nhắc nhở ngươi. Lão già này là một kẻ lừa đảo. Những món đồ vớ vẩn của lão ta mà đòi mấy chục vạn. Ngươi ngàn vạn lần đừng để bị lão ta lừa. Không phải lão phu hét giá trên trời. Vật phẩm của lão phu chỉ bán cho người hữu duyên. Lão nhân gia, ngài có phải đã đạt đến thánh nhân cảnh rồi không? Có thể nhìn ra thực lực của lão phu, trừ phi thực lực bản thân ở trên lão phu. Nhưng nhìn khắp đại hạ, lão phu chưa từng nghe nói có thánh nhân cảnh nào trẻ tuổi như vậy. Lợi hại thật, chàng trai trẻ. Ta vừa mới nhắc nhở ngươi rồi. Ngươi không nghe thì thôi. Sao ngươi còn hùa theo lão già này vậy? Ngươi chẳng lẽ là người lão già này thuê đến à? Có mắt như mù, ngươi có biết người đang đứng trước mặt ngươi là ai không? Ngươi nói đồ của lão nhân gia này là đồ bỏ đi. Vậy xin hỏi, ngươi có thứ nào tốt hơn không? Đương nhiên là có. Ta La Thành ở tụ bảo các này lăn lộn đã 8 năm có thừa. Trong tay ta tất nhiên là có bảo ngọc chứa linh khí rồi. Vậy thì cứ lấy đồ của ngài ra so với đồ của lão già này. So kiểu gì? Ngài có thể lấy ra bất kỳ thứ gì. Giá trị của nó có thể so với giá trị của miếng ngọc này. Thì đồ của ngài tôi sẽ mua với giá gấp đôi. Nhóc con, ngươi đừng bảo là muốn nói một miếng ngọc của lão già lại đáng giá hơn cả đồ của cả cửa tiệm ta sao? Thằng nhãi danh từ đâu tới, dám ở đây nghi ngờ thực lực của La lão bản. La lão bản ở tụ bảo các sở hữu 3 cửa tiệm, thực lực không cần bàn cãi. Cứ tùy tiện lấy một miếng ngọc nát lại nói so với La lão bản những lời nhảm nhí này, ngươi cũng dám nói. Nhóc con, nghe thấy chưa? Ta cũng không làm khó dễ. Ngươi quỳ xuống, dập đầu 3 cái. Ta sẽ để ngươi đi. Ngươi dám bảo điện chủ chúng ta quỳ xuống dập đầu với ngươi, ngươi cũng xứng sao? Không sao, nếu ngươi dám, vậy chúng ta sẽ so. Chúng ta sẽ lấy thắng thua định thành bại. Nếu ngươi cố ý muốn làm trò cười, ta cũng không ngăn cản. Tuy rằng ở đại hạ, ta là mỗ nhân không tính là người nổi tiếng, dù sao ta cũng có tài sản hơn 100 triệu. Cứ đánh cược với ta, trước tiên ngươi phải chứng minh thực lực của mình. Đây, cường giả trên cấp chiến thần của Võ Thần Điện mới có hắc vũ sĩ thẻ. Nghe nói thẻ hắc vũ sĩ này đẳng cấp thấp nhất cũng có thể ứng trước 100 tỷ. Ta thấy cô gái này hình như là tùy tùng của người trẻ tuổi. Hai người này rốt cuộc là ai? Hắc vũ sĩ thẻ. Hai người rốt cuộc là ai? Được rồi, bây giờ thực lực ta đã chứng minh thẻ vũ sĩ này không thể làm giả được. Bây giờ ngươi có dám đánh cược không? Cho dù bọn họ là chiến thần của Võ Thần Điện, hắn cũng có lúc nhìn lầm. Ta La Thành tuyệt đối không tin một lão già lơ tơ mơ lấy ra thứ đồ có thể tốt hơn của ta. Được, ta đánh cược với ngươi, nhất ngôn ký xuất. Tuy nhiên, giám bảo sư phải chọn từ giám bảo các chính thức của ta. Không vấn đề, lão tiên sinh. Có thể mượn ngọc bội của ngài một chút không? Không vấn đề. Ta cũng không bắt nạt ngươi. Ta sẽ không dùng tất cả bảo bối trong tiệm. Ta chỉ lấy ra 3 món bảo bối. Nếu ngọc của ngài đáng giá hơn cả 3 món bảo bối của ta, ta sẽ nhận thua.
Khi đó, ta sẽ dập đầu xin lỗi. Là lão bản, người ngài tìm khi nào tới? Sắp rồi. Tốt. Lại là Lạc lão. Lạc lão chính là giám bảo sư cấp quốc bảo. Là lão bản mời ngài tới, chính là không sợ cường quyền, muốn dùng Lạc lão để áp chế Võ Thần Điện, để đảm bảo công bằng tuyệt đối công chính. Bái kiến Lạc lão. Là lão bản, khách sáo rồi. Ngươi cũng biết ta là người như nào mà. Vừa nghe thấy bảo bối là ngồi không yên rồi. Tức là không cần mời, ta cũng sẽ tự mình đến đây. Chỉ là không biết lão bản hôm nay chuẩn bị vật phẩm tốt gì, để lão phu mở rộng tầm mắt đây. Đồ của ta không gấp, xin hãy xem đồ của bằng hữu Võ Thần Điện trước. Cách ngành như cách núi. Hai vị tuy là bằng hữu của Võ Thần Điện, nhưng còn trẻ như vậy thì đã thưởng giám qua được bao nhiêu bảo bối, lại còn dám ở đây lớn tiếng khoác lác. Thật nực cười. Lạc lão, người hà tất phải nhìn người bằng con mắt khác màu, chi bằng xem bảo bối trước đã. Ta ngược lại muốn xem người có bảo bối gì. Đây là một miếng ngọc bội hiện đại làm giả cổ. Tuy chất ngọc không tệ, nhưng giá trị của nó sẽ không vượt quá 10 vạn đồng. Hóa ra chỉ đáng giá 10 vạn đồng. Ta đã đánh giá cao hai vị rồi. Sớm biết như vậy thì ta đã không cần phải lấy ra 3 bảo vật trấn điện của ta rồi. Võ Thần Điện tuy là thế lực phạm vi đứng đầu đại hạ, nhưng thuật nghiệp thì có chuyên môn. Ở tụ bảo các này cũng không phải nơi các ngươi muốn làm càn là có thể làm càn được đâu. Đúng vậy. Một miếng ngọc bội 10 vạn đồng, làm sao có thể so với bảo vật của La lão bản được. Nói ra thì ta lại có chút tò mò. Dưới 3 tấm vải đỏ này rốt cuộc có thứ gì đáng sợ tồn tại. Lạc lão, người định giá ngọc bội của ta mà không cần cầm lên tay sao? La lão bản, bảo bối của hai tiểu hữu Võ Thần Điện này tạm thời không đề cập tới nữa, cũng không biết người lấy ra. 3 thứ này là thứ tốt gì? Cũng xin hãy cho lão phu được mở rộng tầm mắt. Kỳ thực trận đánh cược này đến đây là nên kết thúc rồi. Nếu Lạc lão lên tiếng rồi, lại còn có nhiều bằng hữu đến vậy, vậy thì ta sẽ cho chư vị xem bảo bối của ta, La Thành. Đây là đồ sứ xanh trắng thời nguyên. Cho dù là đồ sứ cấp bậc này thì trong cả tụ bảo các cũng không vượt quá 1 bàn tay. Giá trị của nó ít nhất cũng phải phá ngàn vạn. Cái đĩa sứ này lại đáng giá như vậy sao? La Thành có thể đứng vững ở tụ bảo các, há có thể không có chút bảo bối nào chứ? So ra thì ta càng muốn biết 2 bảo bối còn lại mà hắn chuẩn bị là gì. 2 bảo bối chưa xuất hiện cũng không cần nữa, chỉ 1 đối 1 này là đã phân thắng bại rồi. Không biết hai vị Võ Thần Điện này sẽ xử lý ra sao. Là lão bản, 2 món đồ còn lại cũng xin hãy cho lão phu được xem qua. Được. Chất ngọc trong suốt, không cần nói đến kỹ thuật điêu khắc tuyệt vời, chỉ riêng chất ngọc này cũng đủ để nghiền nát 99% mỹ ngọc khác. Mà đây còn là loại phỉ thúy, đế vương lục phẩm chất cao nhất. Khối lớn như vậy, giá trị ít nhất cũng phải trên 100 triệu. Mời các vị xem qua. Tranh thật của đường dân. Cái gì? Tranh thật của đường dân gì cơ? Trong buổi đấu giá có giá khởi điểm trên 100 triệu. Nếu bức tranh này là thật, vậy thì đây quả thật là tranh thật của đường dân. Tranh thật của đường dân vừa xuất hiện. Nhóc con, người còn lấy gì mà đấu với ta nữa? Là lão bản, Lạc mỗ mạo muội đánh giá bức tranh thật của đường dân này 500 triệu. Cái gì? 500 triệu? Cộng thêm 2 món đồ trước đó, tổng cộng sắp đến 1 tỷ rồi. Không ngờ là lão bản lại có thực lực như vậy. Lạc lão quả nhiên là sáng suốt. Trước đó tôi cũng đã tìm rất nhiều nhà thẩm định bảo vật,
Cuối cùng, giá trung bình tổng hợp là 500 triệu. Vị bằng hữu của Võ Thần Điện này, trước đó ngươi đã từng nói, nếu ta thắng, ngươi sẽ mua lại gấp đôi tất cả bảo vật của ta. Ta có 3 cửa hàng, tất cả bảo vật cộng lại tổng cộng 820 triệu. Ta bớt cho ngươi một số không? Ngươi đưa ta 1,6 tỷ cũng được. Quẹt thẻ đi. Quẹt thẻ gì chứ? Sao vậy? Võ Thần Điện không dám thua sao? Thua? Ai nói ta thua? Đồ thô lỗ, đầu óc ngu si tứ chi phát triển. Không có kim cương thì đừng có ôm đồ sứ. Lạc lão, ngài là bậc thầy trong giới thẩm định bảo vật, nhưng vãn bối mạo muội hỏi một câu, ngài thật sự cho rằng ngọc bội của tôi chỉ đáng giá 10 vạn đồng? Vớ vẩn, đây chỉ là một miếng ngọc hiện đại. Lão phu đã nể mặt Võ Thần Điện của ngươi mà nói giá cao rồi, thì ra Lạc lão cũng có lúc nhìn lầm. Ngươi dám nghi ngờ Lạc lão? Ách ngồi đáy giếng, ngu ngốc rồi còn ba hoa. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi thấy bảo vật này rốt cuộc đáng giá bao nhiêu. Linh lực phóng ra ngoài. Linh lực phóng ra ngoài là sao? Ta muốn xem thử. Miếng ngọc chỉ đáng giá 10 vạn đồng này, ngươi làm sao có thể xoay chuyển càn khôn? Linh lực phóng ra ngoài, cường giả chiến thần cảnh bình thường tuyệt đối không làm được. Nhưng cho dù thực lực của kẻ này mạnh đến đâu, thì làm sao có thể thay đổi bản chất của ngọc được? Có chút thú vị. Đừng phí công nữa, ngươi. Thanh long hiện hình. Lạc lão, thanh long hiện hình là gì vậy? Thiên địa chí bảo, thường phong ấn một tồn tại mạnh mẽ. Nếu lão hủ không đoán sai, trong miếng ngọc bội này phong ấn một con chân long, sở hữu long linh. Người mang ngọc bội này sẽ được hoàng vận gia thân, con cháu đời sau, trăm năm, ngàn năm, hưng thịnh không ngừng. Lạc lão, đã vậy ngài cũng đã nhìn ra rồi. Vậy ta hỏi ngài, bảo vật của ta đáng giá bao nhiêu? Bảo ngọc như thế này đã khó có thể dùng tiền tài để đo lường rồi. Nếu cứ nhất quyết định giá, há chẳng phải chục tỷ. Chục tỷ đổi lấy con cháu trăm năm nghìn năm, hưng thịnh không dứt. Tôi mà có số tiền này, tôi cũng làm vậy. Ôi mẹ ơi! Lúc đầu tôi hỏi lão già đó, lão già chỉ nói mới có giá 88 vạn thôi. Nếu lúc đó tôi mua nó, là lão bản. Bây giờ thắng thua đã rõ, ông có phải nên thực hiện lời hứa cá cược không? Là mẫu mắt mờ không thấy Thái Sơn. Chúng thần bái kiến sư tôn. Có chuyện gì vậy? Vương Sâm, điện chủ Võ Thần Điện thế tục, biết sư tôn đang ở trong tụ bảo các, đặc biệt mời sư tôn đến gặp mặt. Vương Sâm, điện chủ Võ Thần Điện. Đúng vậy, gần đây, trước buổi tiệc xuất chinh, Vương Sâm đã thông qua Thanh Long Chiến Thần xác nhận thân phận hiện tại của mình. Trong Võ Thần Điện có tên đó. Còn chưa đến lượt Vương Sâm làm điện chủ. Võ Thần Điện sóng ngầm mãnh liệt. Xem ra có một vở kịch hay sắp diễn ra rồi. Điện chủ, lão đạo sĩ kia đã đi rồi. Chúng ta còn chưa đưa tiền mà. Lão đạo sĩ đó không phải người thường. 2 vị chiến thần. Là lão bản, ý này là sao? Cảm tạ 2 vị chiến thần nương tay. Đây là chút lòng thành của La Mỗ. Mời 2 vị nhận cho. Không cần đâu, hôm nay chúng tôi cũng coi như có chút thu hoạch. Chỉ mong là lão bản sau này khiêm tốn hành sự là được. Vâng vâng. 2 vị. Điện chủ Võ Thần Điện bây giờ chắc đang ở buổi đấu giá.
Hai vị không đi theo sao? Điện chủ Võ Thần Điện. Đúng vậy, chính là người thừa kế của vương gia. Vừa rồi còn mua vài thứ ở chỗ tôi, tặng cho vị đại minh tinh. Diệp tiểu thư đi cùng hắn, hơi thú vị đấy. Chỉ nhược, thuộc hạ có mặt, chúng ta đi xem thử tên đệ đệ tốt của ta lại giở trò gì nữa. Đệ đệ. Điện chủ, ngài xem chiếc vòng này có đẹp không? Đẹp. Vương Hạo, sao hắn lại đến đây? Điện chủ, không thấy Vương Sâm đâu cả. Người ta bây giờ là điện chủ, sao lại đến đại sảnh này chứ? Đương nhiên là ở trong phòng riêng rồi. Vậy chúng ta... Không sao, đợi hắn ta thấy ta, hắn ta tự nhiên sẽ đến. Tên phế vật Vương Hạo sao lại đến đây? Điện chủ, chẳng phải ngài đã thông báo cho Nam Cung Tuyết bảo Vương Hạo rời khỏi kinh thành rồi sao? Sao hắn ta còn dám nhảy nhót trước mặt ngài? Suy nghĩ của kẻ sắp lừa đời, ta làm sao mà biết được? Cũng đúng. Điện chủ, vậy chúng ta đến đại sảnh đi, hay là ngươi xuống trước đi? Ta lát nữa sẽ đến tìm ngươi. Vâng. Thiếu gia, chúng tôi không tìm thấy môn chủ Không Môn. Nhưng mà, theo ý của đệ tử Không Môn, môn chủ Không Môn hình như không muốn gặp chúng ta. Đưa Diệp Khuynh Thành đến tụ bảo các chỉ là cái cớ. Hơi thú vị đấy. Chúng ta đã biết rõ về Không Môn môn chủ ở trong tụ bảo các này, muốn triệt để lấy mạng Vương Hạo. Lôi kéo Không Môn môn chủ này mới là trọng yếu nhất. Không phải là các ngươi đã nói điều gì không nên nói chứ? Chúng tôi làm theo lời ngài dặn, đối với Không Môn chi gia đều khách khí, tuyệt không có nửa điểm mạo phạm. Vậy thì kỳ lạ rồi. Vị môn chủ này xưa nay không màng thế sự, hẳn là không biết tôi là Võ Thần Điện điện chủ giả chứ? Lẽ nào là hắn giở trò quỷ? Vương Hạo, sao ngươi lại ở đây? Có phải ngươi biết ta và điện chủ ở đây, cố ý tới cản trở chúng ta không? Diệp Khuynh Thành, ngươi đừng có tự cao quá. Điện chủ đã cho Nam Cung Tuyết báo ngươi rời khỏi kinh thành, thế mà ngươi không nghe lời khuyên. E rằng Nam Cung gia cũng không bảo vệ được ngươi đâu. Ta ở Thiên Hải đã từng nói, ta không cần bất cứ ai bảo vệ. Đó là do điện chủ nhân từ. Nếu không, e rằng toàn thân ngươi đã cứng ngắc như cái miệng của ngươi rồi. Vô lễ. Đường ca, Khuynh Thành này trước đây dù sao cũng coi như là người đàn bà của huynh, đã không có được thì cũng không cần phải như vậy chứ. Điện chủ, huynh phải làm chủ cho muội đó. Muội mới nhận được vài hợp đồng đại diện thương hiệu quốc tế, một trưởng này xuống, sau này muội làm sao ra ngoài gặp người ta đây? Yên tâm đi bảo bối, hôm nay ta nhất định đòi lại công đạo cho nàng. Đường ca, lẽ ra huynh đã rời khỏi kinh thành rồi chứ? Đừng nói là kinh thành, dù là tứ hải bát hoang, ta Vương Hạo muốn đi thì đi, muốn ở thì ở. Điện chủ, huynh xem hắn kia, trước mặt huynh mà còn ngông cuồng như vậy. Không sao. Vương Hạo, Thanh Long chiến thần mạnh nhất dưới trướng ngươi đã phản bội, còn có các chiến thần của Võ Thần Điện đều đã về dưới trướng ta. Hơn nữa, ta còn sắp kết hôn với Nam Cung gia. Đến lúc đó có các thế lực ủng hộ. Ngươi nghĩ thế lực của ngươi còn không? Vậy ngươi còn đến đây làm gì? Thì ra, Không Môn môn chủ không chịu gặp ta là do ngươi giở trò quỷ. Thì ra là vậy. Thì ra lão đạo đó là thiên hạ đệ nhất môn Không Môn môn chủ. Đoán xem, lão già Không Môn đó không chịu quy thuận ta thì cũng tuyệt đối không thể quy thuận ngươi. Ta sắp kết hôn với Nam Cung Tuyết, đến lúc đó cộng thêm sự ủng hộ của các thế lực, ngươi lấy gì mà đấu với ta? Ngươi quả thực rất thông minh, nhưng tiếc là dùng sai chỗ rồi. Đúng rồi,
Còn có Diệp Khuynh Thành nữa. Người vĩnh viễn sẽ không ngờ tới, người đàn bà ngươi hầu hạ 3 năm lại quằn quại dưới thân ta đâu. Đường ca, ta thật sự rất bội phục huynh. Đối mặt với người phụ nữ hiểu điệu như vậy, ngươi làm sao có thể khống chế được bản thân? Ngươi nói lại lần nữa xem. Sao, ta nói không đúng mà. Vương Hạo, ngươi muốn làm gì? Cũng đúng. Vì loại đàn bà này mà kích động không đáng. Thanh Long Chiến Thần hiện tại cũng không có ở đây. Ngươi cũng không có quyền gì mà thao túng Võ Thần Điện nữa. Ta đoán lần này ngươi đến tụ bảo các là để chọn vài món đồ cất giữ thích hợp, sau đó tặng cho Nam Cung Tuyết, cầu hôn nàng đúng không? Nhưng ngươi yên tâm, có ta ở đây. Hôm nay ngươi một món cũng không đấu giá được đâu. Vậy thì chúng ta hãy rửa mắt mà đợi. Chư vị, chiếc nhẫn này lai lịch rất lớn. Nghe nói là do Đường Vương Lý Thế Dân đeo. Cái gì? Chiếc nhẫn này lại có lai lịch khủng khiếp như vậy sao? Thật hay giả vậy? Tụ bảo các chúng ta thành lập 100 năm có thừa, chưa từng có một món hàng giả mạo nào. Món hàng này do Lạc lão đích thân giám định. Nếu Lạc lão nói là thật thì chắc chắn là thật rồi. Đừng nói mấy lời thừa thãi nữa, mau ra giá đi. Được, vậy ta không nói nhiều nữa. Giá khởi điểm 500 vạn, 520 vạn, 530 vạn, 600 vạn. Ai đây, dám nâng giá lên 100 vạn? Lại là công tử nhà nào đây? 1000 vạn. Điện chủ, ngay cả tư thế ra giá của ngài cũng đẹp trai như vậy. Đây chẳng phải là thiếu gia nhà họ Vương sao? Hắn không chỉ đơn giản là thiếu gia nhà họ Vương, mà còn là điện chủ của Võ Thần Điện. Ngươi có nghe nói không, Vương Sâm đó hiện tại chính là điện chủ của Võ Thần Điện. 1.500 vạn, 3.000 vạn, 3.000 vạn lẻ một, 5.000 vạn. Ta đã nói rồi, hôm nay ngươi một món đồ cũng không đấu giá được. Điện chủ, Vương Sâm này có hơi quá kiêu ngạo rồi. Không sao, nếu Đường đệ ta thích thì cho hắn là được. Điện chủ, ngài cũng quá đẹp trai rồi. Xem ra điện chủ đại nhân cũng rất hứng thú với vật này. Nếu đã như vậy, ta tuyên bố vật này thuộc về điện chủ đại nhân. Tốt. Chiếc nhẫn thời đường này tuy quý giá, nói cho cùng cũng chỉ là cái nhẫn thôi mà. Bỏ ra 5.000 vạn mua nó, có hơi bị hớ rồi đấy. Người bớt nói vài câu đi, người không muốn sống nữa hả? Món đồ đấu giá tiếp theo, chắc hẳn mọi người cũng sẽ rất hứng thú. Nghe nói là mũ phượng, do Võ Tắc Thiên, nữ đế duy nhất của Đại Đường từng đội. Điện chủ, người ta muốn cái mũ phượng này. Được. Mũ phượng này Nam Cung Tuyết hẳn sẽ thích. Giá khởi điểm 3.000 vạn, 5.000 vạn, 8.000 vạn. Ai đây? Lại dám ra giá với điện chủ Võ Thần Điện? Cái này thì ngươi không biết rồi. Đây chính là thiếu gia nhà họ Vương, Vương Hạo đại thiếu gia. Chỉ là 3 năm trước, vì đắc tội với nhà họ Vương, bị đuổi ra ngoài rồi. Vậy chẳng phải là tên bỏ đi sao? Dám cả gan với. Đây là chuyện nhà người ta. Bọn tép diêu chúng ta, đừng bình luận. 300 triệu, 1 tỷ. Cái gì vậy thiếu gia? Cái phượng quan đó trên thị trường cũng chỉ đáng 100 triệu thôi. Ngươi hét giá gấp 10 lần. Cái gì? Huống hồ chúng ta hiện tại hết tiền rồi. Tiền của ngươi chẳng phải dùng để mua chuộc các đại gia tộc rồi sao? Quên nói với ngươi rồi, kỳ thật lễ vật cho Nam Cung Tuyết ta đã sớm chuẩn bị xong rồi. Vương Hạo, ngươi dám lừa ta? Không có. Giá chẳng phải tự ngươi kêu sao? Hãy dành cho điện chủ đại nhân tràng pháo tay nhiệt liệt nhất. Đừng vỗ nữa. Điện chủ, người thật tốt, vì Khuynh Thành mà vung tiền như rác. Cút. Đi đi.
Cái gì? Ngươi nói Vương Hạo hắn chưa rời khỏi kinh thành, hắn còn ở tụ bảo các đùa dẫn Vương Sâm. Vâng, đại tiểu thư, Vương Hạo này căn bản là không nghe lời người nói. Này, hắn coi như là đắc tội điện chủ Võ Thần Điện triệt để rồi. Tôi đoán sau khi người và điện chủ Võ Thần Điện thành hôn, điện chủ Võ Thần Điện sẽ gây khó dễ cho hắn. Hắn rốt cuộc đang nghĩ gì vậy? Đùa dẫn điện chủ Võ Thần Điện? Hắn tưởng làm vậy là có thể gỡ gạc lại được sao? Hắn chẳng qua là tự đẩy mình vào vực sâu hơn thôi. Đại tiểu thư, người muốn làm gì? Ta tất nhiên là muốn đi tìm Vương Hạo. Ta muốn đích thân đưa hắn rời khỏi kinh thành. Đại tiểu thư, gia chủ có lệnh. Trước đại hôn, cấm túc đại tiểu thư. Ngươi... Đại tiểu thư, lại có chuyện gì? Vương Hạo, nhà họ Vương đến rồi. Hắn đến làm gì? Đến cầu hôn. Cầu hôn? Hắn đúng là hồ đồ mà. Thả ta ra, ta bây giờ phải đi tìm Gia Gia. Các ngươi nếu còn cản ta, ta sẽ bỏ mạng trước mặt các ngươi. Vương Hạo tiểu hữu, ngươi nói hôm nay ngươi đến làm gì? Cầu hôn. Ta không nghe lầm chứ? Ngươi, một kẻ bị Vương gia đuổi ra khỏi nhà, nói đến Nam Cung gia chúng ta cầu hôn. Vương Hạo, tên phế vật này, ngươi thấy hại Tuyết Nhi của chúng ta chưa đủ sao? Còn dám đến đây? Chư vị, ta, Vương Hạo, chuyện ở yến tiệc xuất chinh chúng ta đã biết. Vương Sâm này tuy rằng không phải người lý tưởng nhất của Tuyết Nhi, nhưng so ra hắn cũng là người duy nhất trong đại hạ có thể xứng với Tuyết Nhi. Hơn nữa, hôn thư của Vương Sâm Nam Cung gia ta đã nhận được rồi. Xong rồi, bây giờ không còn nữa rồi. Hỗn láo, tên phế vật này lại dám trước mặt chúng ta xé hôn thư. Người thật sự coi ta Nam Cung gia không người sao? Đều là chiến thần cảnh thôi. Vị Vương Sâm điện chủ kia nể tình huynh đệ tình nghĩa của các ngươi, cũng không gây khó dễ người quá mức, mà ngươi lại càng thêm ngông cuồng. Nam Cung gia chúng ta cũng là một trong tam đại gia tộc kinh thành, chúng ta không có bất kỳ lý do nào chiều chuộng cái tính xấu của ngươi. Bá phụ, con nói ra có lẽ người không tin. Tuyết Nhi chỉ khi gả cho con mới có thể có được hạnh phúc thật sự, mà Nam Cung gia cũng sẽ phồn vinh thịnh vượng, thậm chí trở thành đệ nhất gia tộc đại hạ. Ngươi cái tên phế vật này thật sự là nói hưu nói vượn rồi. Động thủ. Nam Cung gia dù sao cũng là một trong tam đại gia tộc kinh thành, lại có thể không có nhãn lực như vậy. Nam Cung gia ta đã nhận hôn thư của Vương Sâm, vậy hôn sự này không có lý do gì để thay đổi. Ngươi vẫn nên quay về đi. Bá phụ, dừng. Tôi thừa nhận, tôi đối với ngươi quả thật có chút nhìn với con mắt khác xưa, nhưng Vương Sâm đích thực là điện chủ Võ Thần Điện. Tuy Nam Cung gia ta có chút thực lực, nhưng nếu muốn chống lại Võ Thần Điện, vậy chẳng khác nào si tâm vọng tưởng. Cha, sao người lại tới đây? Ngu xuẩn, đây là hôn sự của Tuyết Nhi, là do lão phu định đoạt. Lão phu lúc đó nói trưởng tử Vương gia chính là nói Vương Hạo, mà các ngươi lại cho rằng chỉ cần là đích tử Vương gia là được. Sao? Nhưng mà cha, bây giờ đã không phải lúc chúng ta lựa chọn nữa rồi. Vương Sâm không chỉ là con trai Vương gia, mà còn là điện chủ Võ Thần Điện. So với tên phế vật Vương Hạo, hắn mạnh hơn không biết bao nhiêu lần. Ngươi biết cái gì? Cố chấp. Các ngươi chẳng lẽ cho rằng Vương Sâm chính là điện chủ Võ Thần Điện sao? Cha, ngươi sẽ không nói hắn là điện chủ Võ Thần Điện chứ? Đúng vậy. Điều này không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật mà thôi. Vương Hạo tiểu tử, lão phu nói không sai chứ?
Quả nhiên lão nhân gia người sáng suốt. Cha, trong yến tiệc xuất chinh này, Thanh Long Chiến Thần đã nói, điện chủ Võ Thần Điện là Vương Sâm chứ không phải Vương Hạo. Tuy hắn có được võ thần giới, nhưng cuối cùng lại bị Vương Sâm cướp mất. Hắn bây giờ chỉ là cái vỏ rỗng. Nói hắn bây giờ là điện chủ Võ Thần Điện, vậy thì có bằng chứng gì? Cho nên mới nói các ngươi ngu muội đến cùng cực. Ai nói điện chủ Võ Thần Điện phải dùng võ thần giới để chứng minh? Vậy Vương Hạo tiểu tử, người hãy chứng minh thân phận của mình đi. Được. Kiếm đến. Đây là hiên viên kiếm, kiếm tùy thân của điện chủ Võ Thần Điện. Tương truyền hiên viên kiếm này đã từng lấy mạng hàng ngàn hàng vạn dị tộc. Chỉ cần nhìn từ xa cũng có thể cảm nhận được một luồng sát khí. Ngươi thật sự là điện chủ Võ Thần Điện sao? Vương Hạo, ngươi thật sự là điện chủ Võ Thần Điện sao? Mạng sống của ta là do lão điện chủ Võ Thần Điện cứu. Để cảm tạ, ta gả Tuyết Nhi cho Vương Hạo. Lũ ngu xuẩn các ngươi, còn tưởng là Vương Sâm. Nếu không phải Tuyết Nhi tìm ta, Nam Cung gia này đều sẽ bị hủy trong tay các ngươi. Cha, tuy rằng cha nói chuyện này chúng ta suy xét chưa chu toàn, nhưng mà ngươi nói Nam Cung gia sẽ bị hủy trong tay chúng ta, ngươi còn dám cãi lại? Chuyện cụ thể hãy để tiểu Vương Hạo giải thích cho các ngươi. Thằng em họ ta đó bản tính thâm sâu khó lường. 3 năm trước ta bị Vương gia đuổi ra ngoài, chính là nó giở trò sau lưng. Hơn nữa hiện giờ nó còn cướp chức vị điện chủ Võ Thần Điện của ta. Nếu nó cưới Tuyết Nhi thì tài sản của Nam Cung gia các ngươi sau khi bị nó vơ vét sạch sẽ, ngươi nghĩ xem các ngươi sẽ rơi vào kết cục như thế nào? Nếu đã như vậy, vậy tại sao ngươi không lấy mạng Vương Sâm? Thôi được, tiểu Vương Hạo tự có sắp xếp. Ngươi mau đi trả lại hôn thư của Vương gia. Cha, hôn thư này không trả lại được. Ngươi có phải muốn lão phu đánh ngươi không? Cha, ngươi hiểu lầm rồi. Hiểu lầm cái gì? Tiểu Vương Hạo tự có sắp xếp. Không phải ta không muốn trả lại, mà là hôn thư này đã bị Vương Hạo xé nát rồi. Không sao, lão gia, hôn thư hủy thì cứ để nó hủy. Hơn nữa, nếu Vương Sâm đã gửi thiệp mời thì cứ để hắn một mình tham dự hôn lễ này. Đến lúc đó, vẻ mặt của hắn chắc cũng rất thú vị. Được, ta nghe theo ngươi. Vương Hạo, tuy ngươi là điện chủ Võ Thần Điện, nhưng muốn cưới Tuyết Nhi nhà ta, vậy ngươi cũng phải thể hiện chút thành ý. Bá phụ yên tâm, sính lễ này ta đã chuẩn bị từ lâu. Ngươi cũng quá keo kiệt rồi đấy. Cối ngọc bội còn con này, cùng lắm chỉ 6 con số. Nam Cung gia ta là một trong 3 đại gia tộc ở Kinh Thành. Đồ thiển cận, thứ tiểu Vương Hạo lấy ra sao có thể là vật tầm thường? Ngọc này ẩn chứa chân long chi linh, có thể bảo vệ Nam Cung gia các ngươi thịnh vượng mãi mãi. Quả nhiên là điện chủ Võ Thần Điện, ra tay hào phóng thật. So ra thì tiểu Vương Hạo, ngươi đã phí tâm rồi. Dù hôm nay ngươi không có sính lễ, bọn họ cũng không dám làm gì ngươi. Dù sao lão phu vẫn còn đây mà. Lão gia tử, ngài nói gì vậy? Sính lễ này ta nên chuẩn bị. Ngươi gọi ta là gì? Gia Gia. Ta còn chưa đồng ý gả cho hắn ta. Thiếu gia, ngài tìm tôi. Hôn lễ ngày mai chuẩn bị thế nào rồi? Các thế lực đại hạ đã được thông báo chưa? Xin thiếu gia yên tâm, chỉ là Nam Cung gia kia đến giờ vẫn chưa có động tĩnh gì. Nam Cung gia không có động tĩnh gì cũng là bình thường. Dù sao Nam Cung Tuyết cũng không muốn gả cho ta. Nhưng hiện tại ta không chỉ là người thừa kế Vương gia, mà còn là điện chủ Võ Thần Điện. Cho dù Nam Cung gia có 1 vạn lần không bằng lòng, cũng không dám cãi lời ta.
Vậy nên ngày mai bọn họ nhất định sẽ đến. Người của Nam Cung gia xuất phát chưa? Vẫn chưa. Nam Cung gia này chẳng lẽ thật sự dám hủy hôn sao? Nam Cung gia phái người đưa tới một món quà. Quà gì? Nhật Lạc Tây Sơn thường gặp mặt. Thủy Lưu Đông Hải chẳng quay đầu. Nam Cung gia này rốt cuộc muốn làm gì? Gan cũng quá lớn rồi. Hủy hôn thì thôi đi, còn tặng Vương Sâm hình nhân giấy. Người xem sắc mặt Vương Sâm kia, thật sự như muốn ăn tươi nuốt sống người ta vậy. Vương Sâm thế mà lại gọi đến gần nửa số thế lực đỉnh cấp của Đại Hạ, kết thúc trong tình cảnh thảm hại như vậy. Nếu chuyện này truyền ra ngoài thì đừng nói là Vương gia, ngay cả Võ Thần Điện cũng mất hết mặt mũi. Lần này có trò hay để xem rồi. Khi người đến Nam Cung gia, Nam Cung gia có gì khác thường không? Cái này nói thuộc hạ đến đó thì tên phế vật Vương Hạo cũng đang ở Nam Cung gia. Hắn và Nam Cung Tuyết nói cười cười. Nam Cung gia, Vương Hạo, các ngươi chán sống. Thanh Long, thuộc hạ có mặt. Ta muốn người bây giờ đến Nam Cung gia, bắt Vương Hạo về cho ta, chờ ta xử lý. Thuộc hạ rõ. Ta muốn xem thử Thanh Long ngươi là thật sự quy thuận ta, hay là một cái đinh được cài bên cạnh ta. Điện chủ phu nhân, tình hình hôn lễ là như vậy. Ngươi còn cười được nữa, toàn nghĩ ra mấy trò quỷ quái. Nếu ta là Vương Sâm, ta còn tức giận hơn hắn. Bị chúng ta hủy hôn thì thôi đi, ngươi còn tặng hắn hình nhân giấy. Ta đây là đang tiêm phòng cho hắn. Hắn dám làm chuyện đại nghịch bất đạo thì phải gánh chịu hậu quả, dù là mất mạng. Đúng rồi, ta bảo ngươi điều tra tình hình bên cạnh hắn đã điều tra được gì chưa? Vương Sâm này cũng coi như là xảo quyệt. Tuy ta luôn ở bên cạnh hắn, nhưng mà những chuyện cốt lõi thì không biết được. Chỉ biết hắn là tàn dư của Minh Sát Điện, còn lại thì... Vậy là bây giờ vẫn chưa thể ra tay. Điện chủ chẳng lẽ đang đau đầu vì tin tức của Minh Sát Điện? Thanh Long trở về. Vị tiền bối này chính là môn chủ Không Môn. Ngươi không phải đối thủ của hắn. Cái gì? Thiên hạ đệ nhất môn hộ Không Môn. Tiền bối vừa mở lời vàng đã có tin tức về Minh Sát Điện rồi sao? Thật không ngờ người đứng đầu thiên hạ lại trẻ tuổi đến vậy. Không Môn chúng ta đã ghi chép toàn bộ tin tức về Minh Sát Điện vào trong thư này. Đa tạ tiền bối, không cần khách sáo. Không Môn ta tuy được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất môn, nhưng chưa từng muốn tranh giành vị trí đứng đầu. Chúng ta chỉ mong muốn để toàn bộ chúng sinh thiên hạ đều được bình an vô sự. Võ Thần Điện ta cũng có cùng suy nghĩ với Không Môn. Ta xin thề ở đây, tuyệt đối không để Minh Sát Điện làm hại nhân gian. Nhưng vẫn phải nhắc nhở điện chủ một câu. Vương Sâm kia tâm tư kín đáo, giờ này chắc đã phái người đến Nam Cung gia âm thầm theo dõi rồi. Nếu không muốn công cốc, vẫn nên chuẩn bị sớm thì hơn. Thiếu gia đã xác nhận Thanh Long Chiến Thần và Vương Hạo đã đánh nhau một trận. Vương Hạo không chống đỡ nổi, bị Thanh Long Chiến Thần chế ngự. Tốt, xem ra Thanh Long này vẫn là người biết thời thế. Thanh Long, làm tốt lắm. Đợi ta thống nhất thiên hạ, ngươi chính là chân chính nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Thuộc hạ cản tạ điện chủ bồi dưỡng. Đường ca tốt của ta, sao huynh lại rơi vào tình cảnh này? Vương Sâm, ngươi lại dám phản bội Vương gia, gia nhập Minh Sát Điện.
Vương Hạo, đến giờ ngươi vẫn chưa biết sao? Tại sao 3 năm trước ngươi lại bị trục xuất khỏi Vương gia? Ngươi có ý gì? Ngươi nghĩ mình sát điện tại sao có thể đặt chân trên giang hồ? Tất cả đều nhờ Vương gia âm thầm ủng hộ. 3 năm trước, ngươi tiêu diệt Minh Sát Điện, có biết đã gây ra bao nhiêu tổn thất cho Vương gia ta không? Đáng lẽ ngươi phải mất từ 3 năm trước rồi. Nhưng là cha ngươi liều mạng bảo vệ ngươi, gánh hết mọi tội lỗi cho ngươi, bị Vương gia xử tử. Cho nên ngươi mới chỉ bị Vương gia trục xuất ra ngoài đơn giản như vậy. Ngươi nói cha ta không phải tự nhiên mà mất sao? Đương nhiên rồi. Nhưng giờ nói những điều này cũng chẳng còn ý nghĩa gì nữa rồi. Đường ca, ta còn phải cảm ơn huynh. Năm đó đã tiêu diệt điện chủ Minh Sát Điện, ta mới có cơ hội trở thành người quyền lực như vậy, mới có cơ hội trở thành điện chủ Võ Thần Điện. Ta còn phải cảm ơn huynh thật tốt đấy, Đường ca tốt của ta. Còn nữa, Diệp Khuynh Thành và Nam Cung Tuyết, hai nữ nhân kia, từ hôm nay trở đi, nữ nhân của ngươi chính là nữ nhân của ta. Còn cả Võ Thần Điện của ngươi nữa, ta sẽ thành người quản lý thật tốt. Thanh Long, ngươi, các ngươi tưởng người của Võ Thần Điện ta dễ dàng phản bội ta như vậy sao? Thì ra ngươi và Thanh Long ở Nam Cung gia là đang diễn kịch, mục đích chính là để dụ ta vào chồng. Ngươi sẽ không thực sự nghĩ rằng chỉ với thực lực của mình là có thể đánh bại điện chủ chứ? Bây giờ kết thúc rồi. Vương Hạo, ngươi không thể lấy mạng ta. Nếu ngươi lấy mạng ta thì sẽ không biết những tàn dư khác của Minh Sát Điện. Cái này, danh sách Minh Sát Điện này là từ đâu mà có? Mục đích ta đến đây, thứ nhất là để lấy mạng ngươi, thứ hai là nhân cơ hội này đi tiêu diệt tàn dư của ngươi. Nơi này đúng là hơi tồi tàn, nhưng là do chính ngươi chọn. Danh sách này rốt cuộc ngươi lấy từ đâu ra? Ta sớm nên biết rằng Không Môn không chịu quy phục ta, thì hắn hẳn đã bái nhập dưới trướng ngươi. Ngươi quả thực thông minh, nhưng lại không dùng đúng chỗ. Bây giờ ta tiễn ngươi lên đường. Đường ca tốt của ta, ngươi sẽ không thực sự nghĩ rằng như vậy là có thể lấy mạng được ta chứ? Ngươi có ý gì? Thiếu gia, đừng ai động, động nữa ta sẽ thích nổ bom. Vương Hạo, nếu ta không lấy mạng ngươi, ta thề không làm người. Rút lui. Khốn kiếp, tàn dư của Minh Sát Điện hắn đã bị chúng ta tiêu diệt rồi. Hơn nữa Võ Thần Điện chúng ta đã phát lệnh truy sát hắn. Nhìn khắp đại hạ, đã không còn nơi nào cho hắn dung thân nữa rồi. Cứ để hắn sống lay lắt thêm vài ngày. Chúc mừng điện chủ, tàn dư Minh Điện đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Sau này, trên đời sẽ không còn thế lực nào có thể sánh ngang với Võ Thần Điện. Võ Thần Điện chúng ta chưa bao giờ nghĩ đến chuyện xưng vương xưng bá, chỉ mong bách tính thiên hạ đều được tắm mình trong ánh mặt trời. Nói hay lắm, nhưng mà Vương Hạo, hôn lễ của ngươi và Tuyết Nhi, ta và Tuyết Nhi đã bàn bạc xong rồi. Hôn lễ của chúng ta sẽ được tổ chức vào ngày mai. Tốt. Tuyết Nhi, ta sẽ cho nàng một hôn lễ long trọng nhất. Vương Hạo hiện đã ban bố lệnh truy sát của Võ Thần Điện. Bây giờ tất cả các thế lực ở đại hạ đều đang tìm chúng ta. Chúng ta đã không còn nơi nào để trốn. Không sao. Sự sa cơ lỡ vận của bổn thiếu gia chỉ là tạm thời. Đợi ta khôi phục lại, nhất định phải bắt Vương Hạo đó cùng toàn bộ Võ Thần Điện phải trả giá bằng máu. Thuộc hạ đương nhiên là tin tưởng thiếu gia. Vương Sâm đã không còn đường lui. Nếu ta lấy mạng hắn rồi đem đến Võ Thần Điện, biết đâu còn có thể đổi lấy một con đường sống.
Đúng rồi. Trong ba lô của ta còn một ít tiền tài. Người giúp ta lấy nó ra, chúng ta chia nhau. Được. Thiếu gia, Võ Thần Điện treo giải thưởng hậu hĩnh lắm phải không? Vương Hạo, nếu ngươi không để ta sống thì đừng trách ta. Chúc mừng. Đa tạ, cảm tạ. Được, mọi người cứ tiếp tục đi. Được. Phải rồi, ta cũng đi thay y phục. Được, gặp lại sau. Không phải đã nói gặp lại sau sao? Sao lại vội vàng thế? Điện chủ, ngài chuẩn bị xong chưa? Mời tân nương tiến vào. Kỳ lạ, Nam Cung đại tiểu thư sao không ra? Chẳng lẽ không muốn gả cho điện chủ? Ngươi đừng nói bậy. Nam Cung đại tiểu thư và điện chủ rất tâm đầu ý hợp, sao lại không muốn gả chứ? Vậy, ngươi nói đây là chuyện gì? Mời tân nương tiến vào. Ta đi xem sao. Điện chủ đại nhân của ta ơi, chúng ta lại gặp nhau rồi. Vương Sâm. Điện chủ đại nhân, ngươi đừng nhìn ta với vẻ mặt đó. Ngươi thật sự chán sống. Minh sát điện của ta đã bị ngươi tiêu diệt sạch sẽ. 2 ngày nay ta bị bao nhiêu người truy sát. Vậy thì tại sao ta không tìm vài người mà điện chủ quan tâm chôn cùng ta chứ? Nếu ngươi dám động đến một sợi tóc của Tuyết Nhi, ta nhất định sẽ lột da rút gân ngươi. Vương Hạo, đến lúc này rồi, ngươi còn dám uy hiếp ta? Ngươi thật sự nghĩ rằng ta không dám làm gì Nam Cung Tuyết, phải không? Nam Cung Tuyết quả xứng danh đệ nhất mỹ nhân đại hạ. Ta sắp không chịu nổi nữa rồi. Ngươi dám muốn cứu Nam Cung Tuyết thì một mình đến nhà kho lần trước. Trước khi trời tối, nếu ngươi chưa đến thì cứ chờ mà nhặt xác Nam Cung Tuyết đi. Thật không thể tin được. Thật đáng sợ. Vương Sâm lại làm ra chuyện như vậy. Hắn làm thế nào vậy? Không biết. Minh sát điện chẳng phải chỉ còn mỗi hắn thôi sao? Đúng vậy. Điện chủ, là thuộc hạ làm việc sai sót để Vương Sâm thừa cơ hội bắt cóc phu nhân. Xin điện chủ trách phạt. Vương Hạo. Vương Hạo này, ngươi nhất định phải cứu Tuyết Nhi. Tất cả dựa vào ngươi rồi. Còn không mau đi đi. Mọi người yên tâm, ta nhất định sẽ đưa Tuyết Nhi về an toàn. Chư vị, mọi người ở đây chờ một lát, ta đi đón tân nương về. Điện chủ, đây nhất định là âm mưu của Vương Sâm. Hắn nhất định đã sắp xếp tất cả. Ngài bây giờ đi qua e rằng nàng là thê tử của ta, cũng là điện chủ phu nhân của Võ Thần Điện. Ai dám cản ta, xử không tha. Các ngươi không cần đi theo. Nam Cung đại tiểu thư, cô tỉnh rồi. Vương Sâm, ngươi mau thả ta ra. Nếu không Vương Hạo biết, nhất định sẽ không tha cho ngươi. Nam Cung tiểu thư, chúng ta đều là người trưởng thành rồi, đừng nói những lời đùa cợt như vậy. Ngươi đang ở trong tay ta thì ta còn có một con đường sống. Nếu ta thả ngươi ra thì Vương Hạo có tha cho ta đường sống không? Nếu hắn thật sự quan tâm đến ngươi, chắc hẳn giờ đã sắp đến rồi. Mỹ nhân thế này, còn phải xem điện chủ của chúng ta có thể làm gì cho ngươi. Vương Sâm, Vương Hạo là điện chủ của Võ Thần Điện. Ngươi thật sự nghĩ hắn sẽ để ngươi tùy ý sắp đặt sao?
Chưa chắc đâu. Vương Sâm, ngươi đừng sai lầm nữa. Bây giờ dừng tay còn kịp. Ngươi bảo ta dừng tay. Thật nực cười. Ta nói cho ngươi biết, tất cả những chuyện này đều là vì ngươi. Hồi ở Hải Thành, nếu ngươi ngoan ngoãn gả cho ta thì bây giờ cũng chẳng đến nông nỗi này. Đợi Vương Hạo đến, ta sẽ lăng trì hắn ngay trước mặt ngươi. Ngươi muốn lăng trì ai? Đứng yên đó. Đường ca tốt của ta, cuối cùng huynh cũng đến rồi. Yên tâm, thả hai người họ ra, ta sẽ để lại cho ngươi toàn thây. Đường ca, đừng nói đùa nữa. Giấy truy nã đã dán khắp thiên hạ rồi. Nếu ta thả họ ra, chẳng phải sẽ mặc cho huynh xử lý sao? Thôi đi. Ngươi muốn làm gì? Nghe nói bây giờ huynh đã đạt đến siêu phàm nhập cảnh rồi. Đối phó với ta chẳng khác nào lấy mạng một con gà. Nhưng mà nếu huynh phế bỏ một cánh tay thì sức mạnh có phải sẽ không bằng ta nữa không? Vương Hạo, hôm nay ta muốn ngươi phế bỏ một cánh tay. Đừng Vương Hạo, ta đồng ý với ngươi. Đừng mà. Vương Hạo. Đường ca ơi là Đường ca, ta phải nói huynh thế nào đây? Vì hai người phụ nữ mà lại phế bỏ một cánh tay của mình. Bớt nói nhảm đi. Ngươi nói ta làm được rồi. Thả hai người họ ra ngay đi. Với cảnh giới siêu phàm nhập thánh hiện tại của huynh, ta căn bản không chắc có thể toàn mạng rời khỏi đây. Cho nên ta vẫn chưa thể thả. Ngươi nuốt lời. Chẳng lẽ không sợ người của Võ Thần Điện sẽ không tha cho ngươi sao? Sợ? Bây giờ ta còn sợ gì nữa? Ta nói cho ngươi biết, tất cả những chuyện này đều là vì ngươi. Hồi ở Hải Thành, nếu ngươi ngoan ngoãn để ta lấy mạng thì ta đã không ra nông nỗi này. Người thừa kế của Vương gia chỉ có một, là ta Vương Sâm, chứ không phải ngươi. Ngươi thật sự coi trọng hư danh đến vậy sao? Hư danh? Người thừa kế Vương gia và điện chủ Võ Thần Điện, đó đều là vinh dự tối cao của thế giới. Ngươi nói đây là hư danh? Ngươi dám thề với lòng mình là ngươi chưa bao giờ nghĩ đến những thứ này sao? Nếu ta muốn những thứ này, 3 năm trước ta đã không cam tâm rời đi rồi. Đó là bởi vì ngươi đã từng có được, còn ta thì không. Những thứ này vốn dĩ đều nên là của ta. Là ngươi kéo ta xuống, cho nên hôm nay ngươi phải mất. Ta hiểu rồi. Tự đoạn cánh tay chỉ là kế tạm thời. Ngươi muốn ta tự kết liễu ngay tại chỗ phải không? Đúng vậy. Chỉ cần ngươi tự kết liễu tại chỗ, ta sẽ tha cho hai người bọn họ. Ta lấy cái gì tin ngươi? Vương Hạo, ta không có nhiều kiên nhẫn đâu. Ta không phải đang thương lượng với ngươi. Ngươi nếu còn không tự kết liễu tại chỗ thì đừng trách ta tàn nhẫn. Được. Vương Hạo, đừng mà. Đừng. Ta đồng ý. Vương Hạo. Còn ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Vương Hạo. Không. Vương Hạo ơi Vương Hạo, ngươi thật đúng là kẻ si tình. Nhưng mà điều này thì có ích gì chứ? Sau khi ngươi đi, đám phế vật của Võ Thần Điện căn bản không phải đối thủ của ta. Vương Hạo, ta đã nói với ngươi rồi, tất cả mọi thứ của ngươi ta đều sẽ đoạt lấy. Đáng tiếc, sau khi ngươi đi, ngươi sẽ không còn được thấy ta hành hạ nữ nhân của ngươi như thế nào nữa rồi. Ngươi chắc chắn như vậy sao? Cái gì? Ta vừa rõ ràng thấy ngươi bị đâm xuyên tim rồi mà. Sao ngươi còn sống? Ngươi rốt cuộc là người hay là quỷ? Siêu phàm nhập thánh. Ta
Ta không phục. Nếu có kiếp sau, ta hy vọng ngươi làm người tốt. Vương Hạo. Không sao. Ngươi thế nào rồi? Ngươi không sao chứ? Khả năng chữa trị của siêu phàm nhập thánh không phải người thường có thể sánh bằng. Vậy thì tốt rồi. Vương Hạo. Xin lỗi. Không sao. Ta căn bản không để tâm. Đều qua rồi. Vương Hạo. Chúng ta có thể bắt đầu lại từ đầu không? Hôn lễ của chúng tôi vẫn đang diễn ra. Hay là ngươi cùng uống chén rượu mừng? Đi thôi. Xin lỗi. Vương Hạo. Là ta đã đánh mất ngươi. Điện chủ vẫn chưa trở về. Không biết có xảy ra chuyện gì không? Khó mà nói. Tuy điện chủ thần công cái thế, nhưng Vương Sâm cũng không phải hạng tầm thường. Thêm nữa là người ta đã có chuẩn bị. Dù sao thì tên bắn lén cũng khó lòng phòng bị. Cha nói xem Vương Hạo này có thể đưa Tuyết Nhi trở về không? Khó mà nói. Tên tiểu tử Vương Hạo đó trọng tình trọng nghĩa, nhưng đôi khi quá trọng tình trọng nghĩa cũng là điểm yếu. Có tin tức gì về điện chủ chưa? Tạm thời vẫn mất liên lạc. Điện chủ, không lẽ đã xảy ra chuyện gì rồi sao? Ngậm cái mỏ quạ của ngươi lại. Chư vị, điện chủ vẫn chưa thấy hồi phủ. Chúng ta e rằng khó mà đợi thêm được nữa. Chuẩn bị đi trước một bước vậy. Phải đó, chúng ta cũng không thể cứ đợi mãi như vậy. Chuyện này xin lỗi, đã để chư vị đợi lâu. Cung nghênh điện chủ. Điện chủ phu nhân.